Nè cá. Trốn đi. Nè. Vô nè. Chưa có biết bước lại. Nó biết bước á mà tại chỗ nó thế để nó bước. Bước qua. Đó, đẩy cái cù xuống đó, đẩy nè cái chứ. Nè. Chạp. Rồi. Nè. Rớt. Thăng tay chưa? Mặt. Xong nãy giờ rồi không mà. Thôi. Con bé làm gì đi chứ bé cứ hé hé hoài vậy đúng không? Thi nhà nha, Hội Dương thi nhà cho khai đập đi Hội Dương. Lấy tay ra không? Hát xì đi con, hát xì. Hát xì mày coi. Hát xì nữa. Thôi trò khác giá trị quá. Trò khác đi. Ây da, chết rồi. Thôi cười hồi nó ọc á. Thôi Dương, nó bắt đầu lên đồng nó sẽ ọc á. Đợi tao đi. Kha nè. Thôi con nhây rồi. Con Kha nhây rồi. Nhây quá đi không? Thôi thôi Dương quay rồi. Thôi con. Lại hát nha. Lắc lư cái đầu là lắc lư cái đầu. Sẽ bé không lắc. Rồi.
nhà nè. Nhà đâu rồi? Cái nhà cho Khang ở nha. Nhà đẹp đâu? Nhà đẹp đâu? Nhà ghê luôn. Thôi đừng có làm, đừng có làm nữa, anh thấy ngay đó. Lấy cái rổ quần áo á, bỏ nó vô cho nó thiệt cà lọc á. Bỏ mà phải giữ nó, đổ đồ ra, đổ quần áo ra. Cậu Dương lấy đồ cho con chơi nữa kìa. Quay phim này có cậu Dương tới hồi đưa clip qua cho cậu Dương nha. Giữ nó chứ phải buông nó Dương nó ngồi đi, chị đang quay không gì đâu, cứ chơi bình thường đi. Quay nó cà vi cà lọc á, ngã ngửa. Á. Cực nhẹ thôi coi Dương. Đó vậy thôi. Thôi rồi, ra nha. Ra nha. Thôi. Nào đây? Nào vậy đây? Khang của mẹ đâu rồi? Bỏ Kha đâu? Thôi ông quá xì nữa. Xì hồi cười lại đó. Con thở ăn tỏi cho mẹ coi. Con thở ăn cỏ. Uống nước. Chưa vô. Thôi quậy quá. Cái quậy quá mẹ không có làm được. Ăn gì với con hết trơn. Thôi. Gì vậy? Thôi ghê quá bộ cái mặt mặt tóc nhè. Ghê. Gì vậy? Thôi pha sữa cho Thao uống nha. Thôi mẹ pha sữa nha, thôi là mẹ thương. Thôi mẹ thương. Thôi vậy thôi. Nè coi cái mặt tóc nhè này ghê quá nè. Tự nhiên khóc thôi à.